Bạn đã bao giờ tự hỏi điều gì sẽ xảy ra khi một gia đình phải đối mặt với biến cố lớn? Câu chuyện Điều ước đầu xuân sẽ đưa bạn đến với cuộc sống của Nga, một cô sinh viên năm cuối đại học, phải gánh vác trách nhiệm gia đình sau khi bố đột ngột bỏ đi. Tưởng chừng như cuộc sống đã bế tắc, nhưng Nga vẫn giữ cho mình niềm hy vọng và nghị lực phi thường. Cô miệt mài học tập, làm thêm để trang trải chi phí sinh hoạt cho bản thân và lo cho hai đứa em. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi đứa em trai Phong, vốn nổi loạn và bướng bỉnh, cũng bỏ nhà đi tìm bố? Liệu Nga có thể giữ gìn được hạnh phúc mong manh của gia đình? Hãy cùng khám phá câu chuyện Điều ước đầu xuân để cảm nhận những cung bậc cảm xúc khác nhau. Niềm vui, nỗi buồn, sự hy vọng và cả sự thất vọng. Tình yêu thương vô bờ bến của người mẹ dành cho con. Sức mạnh của nghị lực và niềm tin vào cuộc sống. Câu chuyện không chỉ là một bản tình ca về tình cảm gia đình mà còn là lời động viên cho bất kỳ ai đang gặp khó khăn trong cuộc sống. Hãy cùng lắng nghe và cảm nhận câu chuyện Điều ước đầu xuân để tìm thấy niềm hy vọng và sức mạnh cho chính mình. Điều ước đầu xuân. Ngày ấy gia đình Nga thật hạnh phúc, bố làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn, mẹ là giáo viên tiểu học. Do kinh doanh thua lỗ nên công ty của bố bị phá sản, người ta đến xiết nợ đầy nhà. Trời cuối năm nhưng lúc nào cũng u ám từng cơn gió rét thổi mạnh, cả phòng đứa thì nằm trong chăn học, đứa thì ngồi nhưng trùm chăn kín đầu ôm lấy cái bàn con và chồng sách vở đồ sộ, với những quyển từ điển dày cộm rơi xuống như muốn vỡ đầu người ta. Vì đang là kỳ thi cuối cùng của sinh viên năm thứ tư, trường Đại học Quốc gia. Duy chỉ có Nga là vẫn đều đặn đến trung tâm ngoại ngữ để tham gia dạy thêm. Nga không chỉ ôn thi như mọi người, mà thời gian biểu của cô luôn quay trong chóng. Ngoài giờ học tập trên lớp cô luôn đi làm thêm lấy tiền trang trải cho học tập. Gió lại thổi mạnh hơn, cái hiền run như cầy sấy. Trời ơi, đóng cửa vào nhanh lên, lạnh quá, thế mà con Nga vẫn đi dậy à? Tao phục con này sát đất đấy. Hiền ơi, mở cửa tao với. Thiêng chưa, vừa nhắc đã thấy xuất hiện, hôm nay là buổi cuối chứ? Không, còn 2 buổi nữa thì nghỉ Tết luôn. Hiền an ủi liệu mà nghỉ để ôn thi, đừng tham quá như thế, tao thấy mắt mày có quầng thâm rồi đấy. Cảm ơn mày, tao đang cố gắng nốt, chắc về nghỉ Tết lên lại khỏe ngay ấy mà. Hiền là đứa bạn quê ở tận Nghệ An với giọng nói nặng nặng, không hiểu sao Nga rất thích nghe cái giọng nói của nó và hai đứa thân nhau nhất trong phòng. Những đêm mùa đông Hiền thường ôm chăn lại nằm cùng giường Nga, có điều gì thường nhỏ to tâm sự cho nhau nghe. Này, Nga ơi phải khao đấy nhé. Tiếng cái thảo lảnh lót giấu hai tay đằng sau. Mi có thư đấy, trời ơi lãng mạn quá, thời đại này mà vẫn có hoàng tử nào ngồi viết thư thật là romantic. Gì cơ, tao có thư á? Nga đang hồi hộp. Nhưng phải khao đã chứ. Để tao lĩnh lương đã rồi khao sau. Thảo giơ cao lá thư lên mặt. Trời ơi brother gửi, không biết là anh trai nào đây? Nga vội chộp lấy lá thư vẫn còn kín trong phong bì, nhìn nét chữ Nga không thể đoán được ai, lòng đầy hồi hộp, áp bức thư vào ngực rồi trùm chăn kín đầu và khẽ khàng bóc lá thư. Chị Nga xa nhớ, chắc chị bất ngờ lắm phải không? Nga khẽ thốt lên. Trời ơi thằng Phong, nó đang ở đâu đây? Nga vội nhìn lướt xuống dòng cuối lá thư, nhưng không có địa chỉ có dòng chữ, Tết này em sẽ về, chị sẽ biết địa chỉ cụ thể của em sau. Nga đọc tiếp. Em đang ở trong thành phố Hồ Chí Minh, em đã có công việc ổn định, nói chung là không vất vả lắm, chị học hành thế nào? Mẹ và em Nam có khỏe không? Em nhớ cả nhà quá. Chị Nga ơi em không tìm thấy bố đâu cả, thôi hẹn Tết về em sẽ kể cho cả nhà nghe, nhưng ít nhất phải đến 28/29 Tết em mới về được, chị cứ nói cho mẹ an tâm. Em Phong. Nước mắt Nga đã nhòa đi từ lúc nào, thì ra Phong vào miền Nam, đã gần 2 năm nay, cả nhà mất liên lạc với nó cũng từ ngày đó. Tết năm ngoái Phong cũng không về, chỉ nhắn qua bạn bè là đang ở trong miền Nam. Mẹ buồn và khóc nhiều lắm, và năm trước cả nhà cũng mất Tết luôn. Đang mải suy nghĩ miên man không để ý cả phòng đã về, cái Thảo lò dò đằng sau, vỗ vào vai Nga, nó là đứa vui tính nhất phòng, những khi Nga buồn Thảo thường bày trò cho Nga vui. Thế nào cô nương, chàng không ra đón được à? Nga vội lau nước mắt khẽ cười.
Thôi đâu sẽ có đó, ăn cơm đi, à tối nay mày lên giảng đường không đấy? Có lẽ tao ở nhà, tụi mày cứ đi đi. Cái hiền tặc lưỡi. Thôi phòng mình quyết tâm giật học bổng, phải chịu khó lên giảng đường xem có nhét được cái gì vào đầu không. Mày ở nhà học nghe. Lại chỉ còn mình Nga ở trong phòng, đầu óc cảm thấy nhẹ đi rất nhiều, vừa vui, vừa hồi hộp mong cho nhanh được nghỉ Tết để về gặp mẹ và em Phong. Vừa lo soạn bài cho buổi mai đi dạy thêm, vừa lo chuẩn bị cho môn thi cuối với 12 học trình. Tạm gác lại đống sách vở, Nga lật lại cuốn album ngắm tấm ảnh gia đình chụp cách đây 8 năm mà nước mắt lại trực trào ra. Ngày ấy gia đình Nga thật hạnh phúc, bố làm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn, mẹ là giáo viên tiểu học. Do kinh doanh thua lỗ nên công ty của bố bị phá sản, người ta đến xiết nợ đầy nhà. Gia đình phải bán nhà ngoài thị trấn vào ở xóm trong với căn nhà cũ kỹ do ông bà nội để lại. Lúc đấy Nga là chị cả cũng không hiểu lắm, chỉ thấy bố mẹ thức trắng 2 đêm liền, Nga cũng không dám ngủ, ngồi học mà chỉ thấy lo cho bố mẹ. Rồi bố bỏ mẹ con Nga mà đi chỉ để lại vài chữ, mẹ gần như suy sụp hoàn toàn. Còn em Phong thì bắt đầu lười học, em Nam còn nhỏ chỉ thấy khóc theo mẹ. Nga nghĩ mình phải nghỉ học để đi làm thuê, nhưng mẹ không đồng ý, vì là năm cuối cấp nhưng Nga luôn nghĩ về gia đình, sợ mình không vào được đại học, mà đi học rồi thì ai sẽ lo cho. Mẹ động viên, con phải cố gắng dù vất vả đến mấy mẹ cũng không cho con nghỉ học đâu. Nga lại cố gắng đến trường ôn thi, nghe phong thanh bố đã trốn vào Nam, người thì lại bảo bố đã trốn ra nước ngoài, mẹ cũng không muốn nhắc đến chuyện đó. Thương mẹ, Nga càng cố gắng học hơn và tự nhủ được học đại học mình sẽ làm thêm để tự lo cho bản thân. Ngày Nga đi học mẹ vui lắm, chỉ buồn cho em Phong, lúc này Phong đang học lớp 11, nhưng từ ngày bố bỏ đi, nó cũng trở nên khó bảo, bắt đầu bỏ học đi chơi đua đòi, mẹ đã khuyên bảo nhiều lần nhưng Phong không nghe. Vốn là đứa học giỏi, thông minh, song do đua đòi theo bạn bè mà Phong học sút đi nhiều. Tết năm nào Phong cũng phải gây ra việc này, việc nọ, lúc thì đánh nhau, lúc thì đánh bạc, hay uống rượu gây rối trật tự công cộng. Có người độc miệng nói, nhà dột từ nóc dột xuống, mẹ thấy đau lòng lắm. Còn em Nam tuy mới học lớp 8 xong đã biết thương mẹ, thương chị, sớm đi học chiều ở nhà giúp mẹ. Chỉ có tháng đầu tiên đi học là Nga phải tiêu tiền mẹ cho, thời gian sau Nga tự tìm việc làm thêm, tuy vất vả nhưng Nga vẫn phải cố gắng để mẹ ở nhà đỡ khổ hơn. Năm đầu tiên tiền làm thêm cộng với học bổng Nga cũng đủ sống với cuộc sống của sinh viên con nhà nghèo. Năm thứ hai Nga nhận đi gia sư cho một số gia đình nên có thu nhập cao hơn. Với đồng lương của một giáo viên cộng với chăn nuôi thêm, mẹ vẫn gửi tiền đều đặn hàng tháng cho Nga, mặc dù cô dặn mẹ không phải gửi lên. Để dành tiền mẹ gửi mỗi lần về quê, Nga lại mang về cho mẹ. Nhìn mái tóc mẹ bạc đi nhiều, mẹ gầy hơn, cô lại càng thương mẹ. Có lần nghe cô Nam nói, anh Phong lười học lắm, hay cãi lại mẹ với bắt nạt em, suốt ngày đi chơi. Khi Nga vào năm thứ hai thì Phong cũng hết cấp 3, nhớ lại ngày Nga về chuẩn bị đưa Phong đi thi đại học. Phong nói, em không thi cử gì hết, em sẽ đi làm. Nga nhẹ nhàng động viên, em cố gắng đi học mẹ và chị sẽ lo được. Lo được, ra trường chị đi lấy chồng thì ai lo? Mẹ nói trong nước mắt, nhà mình không may xảy ra việc như thế, con không thương mẹ, chị và em thì đi nốt đi. Phong đã trốn khỏi nhà đi luôn đêm hôm đó, chỉ nhắn lại là đi tìm bố ở trong miền Nam. Tết năm đó Phong không về, mẹ lại càng gầy yếu hơn. Nga biết ngày đêm mẹ vẫn ngóng chờ tin bố, nhưng đã gần 4 năm rồi mà bố vẫn không có tin gì. Đã 11 giờ khuya Nga mới hết dòng suy tưởng, các bạn đã đi học giảng đường về, suốt đêm hầu như Nga không ngủ. Ngày về nghỉ Tết mẹ vẫn chưa biết tin gì về Phong, chắc Phong muốn cho mẹ bất ngờ. Nga đem lá thư đọc cho mẹ nghe, mẹ vui lắm. Ngày 29 Tết Phong đã về, nhìn chững chạc hẳn lên, da dáng người lớn lắm. Phong kể, con đã học được nghề sửa chữa điện tử, làm việc ở một cơ sở ở thành phố Hồ Chí Minh. Năm nay về con sẽ mở cửa hàng tại nhà để cho em Nam đi học. Mẹ thấy an tâm hơn, ra Tết Nga đi thực tập và sẽ ra trường. Nam lại tiếp tục vào đại học, Phong đã biết suy nghĩ chín chắn hơn. Chiều 30 Tết, đây là cái Tết thứ 5 vắng bố, tuy mẹ vẫn buồn, song Nga cảm thấy trong mắt mẹ vẫn ánh lên niềm vui và hy vọng. Mẹ uống một ngụm rượu nhìn ba chị em cười vui vẻ.
Đêm giao thừa Nga thắp hương khấn tổ tiên hy vọng năm mới bố sẽ trở về. Ôi chao, câu chuyện Điều ước đầu xuân quả thực là một quả bom cảm xúc, khiến tôi phải say mê từ đầu đến cuối. Mỗi nhân vật trong câu chuyện đều được xây dựng vô cùng độc đáo và ấn tượng. Nga, một cô gái mạnh mẽ, nghị lực, luôn biết vươn lên trong cuộc sống. Mẹ người phụ nữ tảo tần, hiền hậu, luôn yêu thương và che chở cho con. Phong, đứa em trai bướng bỉnh, nhưng ẩn sâu trong đó là một trái tim khao khát được yêu thương. Câu chuyện đã đưa tôi đi qua nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Lúc thì nghẹn ngào, xúc động trước những khó khăn mà Nga và gia đình phải trải qua. Lúc lại mỉm cười hạnh phúc khi chứng kiến tình yêu thương vô bờ bến của họ dành cho nhau. Và hơn hết, tôi cảm thấy vô cùng khâm phục trước nghị lực phi thường của Nga, một cô gái nhỏ bé nhưng lại có thể gánh vác cả gia đình trên vai. Đặc biệt, câu chuyện còn mang đến cho tôi những bài học ý nghĩa về cuộc sống. Dù gặp bất kỳ khó khăn nào, cũng không được phép bỏ cuộc. Tình yêu thương gia đình là sức mạnh giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách. Niềm hy vọng và nghị lực chính là chìa khóa dẫn đến thành công. Kết thúc câu chuyện, lòng tôi vẫn còn vẹn nguyên những cảm xúc bồi hồi, xúc động. Điều ước đầu xuân không chỉ là một câu chuyện hay, mà còn là một lời động viên quý giá cho bất kỳ ai đang gặp khó khăn trong cuộc sống. Hãy cùng chia sẻ cảm nhận của bạn về câu chuyện này nhé. Bạn ấn tượng nhất với nhân vật nào? Bài học nào bạn rút ra được sau khi đọc câu chuyện? Hãy cùng bình luận và thảo luận để câu chuyện Điều ước đầu xuân được lan tỏa rộng rãi hơn nữa.